hết hồn với cách nói chuyện của một giám đốc kinh doanh đi mỉa mai khách hàng của mình là hồ đồ, thiếu hiểu biết và còn lười nữa. Bao gian nan lầm than, khó khăn thử thách cho ta lớn dần, vấp ngã không làm ta chùn chân, luôn mạnh mẽ đứng lên. Xin chào các bạn, đây là Nancy. Hôm nay Nancy muốn chia sẻ về đề tài vụ bảo hiểm lùm xùm của nghệ sĩ Ngọc Lan. Hiện bây giờ đang tràn ngập mạng xã hội và có rất là nhiều bình luận tích cực cũng như tiêu cực. Nhưng mà cái quan trọng nhất là sáng nay trên bài báo tin tức về và cuộc sống đã có một bài viết nói về chị Thùy Linh, giám đốc công ty kinh doanh của khu vực công ty BHNT Manulife ở Việt Nam đã giải đáp các thắc mắc của nữ diễn viên, nữ nghệ sĩ Ngọc Lan, và đồng thời chị cho rằng không có cái hợp đồng nào, bảo hiểm nào 700 triệu mua giống như là một bó rau. Chị ta còn cho rằng nghệ sĩ Ngọc Lan này thiệt là hồ đồ và không có hiểu biết và còn bị lười nữa. Những cái phát ngôn như vậy chỉ có bên Việt Nam thôi, chứ ở bên Mỹ này nếu mà một người mà đại diện cho một công ty lớn hoặc là một công ty mà đứng ra phát ngôn như vậy, chắc là ngày mai chị ta sẽ không có cơ hội để làm cho công ty đó nữa. Cái thứ hai là hoặc là hội đồng lãnh đạo sẽ mời chị đi uống cà phê và hỏi về cách đào tạo của chị cho những nhân viên ra sao, hoặc là sẽ hỏi chứng chỉ của chị. Những người mà làm chung ngành nghề giống như là như Nancy chẳng hạn, chắc là cũng phải hỏi về chị có chứng chỉ chưa trước khi nói về những cái câu chuyện đó. Cái đề tài này cho nên chị thấy bây giờ bình luận rất là nhiều người rất là bức xúc, nói là mua. Có mấy người bạn của Nancy bình luận nói là tôi cũng mua mấy cái hợp đồng này 4-5 năm nay rồi, và cũng trả 20-30 triệu đó chứ đâu có ít đâu, mà tôi theo cái hợp đồng 4-5 năm rồi, và khi mà nhìn lại thấy là những cái quyền lợi và những cái mà họ đưa ra đó ở trong cái hợp đồng khi mà đọc lại thì thấy là thấy bỡ ngỡ rất là nhiều, cho nên và họ sẽ quyết định là thà lỗ còn hơn là cứ theo, mà nhiều khi sau này cần tới thì không có cơ hội để được bồi thường và cũng mất trắng. Đó là cái suy nghĩ ở bên Việt Nam, là tại vì luật lệ không có bảo vệ cho khách hàng, giống như Nancy nói về cái video trước đó, trong cái video trước đó là luật lệ Việt Nam không có bảo vệ cho khách hàng, và những cái công ty chưa có thành lập lâu dài và không có nhiều uy tín và chưa có nhiều hồ sơ mà họ đã bồi thường. Những cái thắc mắc và những cái đó nó rất là nguy hiểm, tại mình bỏ tiền vô chỉ theo một cái niềm tin, thì hy vọng là cái công ty đó không có bị phá sản và là thay đổi những cái quyền lợi của khách hàng của mình. Nhưng mà trong thời gian gần đây, lùm xùm gần đây, thì đã cho các bạn một cái cảnh tỉnh về khi mà mua bảo hiểm nhân thọ ở Việt Nam, những cái khoản bảo hiểm thì các bạn nên thận trọng thêm. Tuy là người bán thì nhiều khi người đó cũng chưa có đủ kinh nghiệm chẳng hạn, thì với lại dù cho có kinh nghiệm chăng nữa, nhưng mà nếu mà công ty mà đã muốn thay đổi cái quyền lợi hoặc là muốn thay đổi một cái chính sách nào đó thì mình cũng chịu thôi. Sau khi cái vụ lùm xùm về bảo hiểm nhân thọ thì ở bên Việt Nam thì các bạn cũng ở bên Mỹ này cũng nên cẩn thận, tại vì những cái hợp đồng khi mà các bạn ký đó là các bạn cũng tham khảo một chút. Tuy là mình bỏ niềm tin vô cái người bán là người thân quen của mình, nhưng mà về những cái mục mà làm sao mình tìm được cái sản phẩm nó phù hợp với mình, chứ đừng có vì người bán nói những cái thuyết phục mình về những cái dịch vụ nào đó, nó nghe rất là mát tai, nhưng mà nếu mà nó không có phù hợp với lại cái túi tiền của mình, hoặc là nó không có phù hợp với lại cái hoàn cảnh của mình, thì các bạn cũng nên thận trọng và tìm hiểu và tham khảo trước khi quyết định.
Đó là một cái cách mua thông minh và cái cách để cho cái quyền lợi của mình được phát huy 100%. Nói tóm lại, cái quyền lợi của mình nó rất là quan trọng, và tiền là tiền của mình, cho nên các bạn hãy thận trọng. Ở bên Việt Nam hay bên Mỹ này cũng vậy. Ở bên Mỹ thì an toàn hơn nhiều khi mà mình tại vì những công ty mà bảo hiểm đã thành lập rất là lâu rồi và có rất là nhiều uy tín, nhưng mà đó là cái tùy theo cái hoàn cảnh và cái túi tiền của mình thì các bạn cũng nên thận trọng. Trong cái vụ kiện này, dù cho khách hàng có đúng hay sai đi chăng nữa thì cái người đại diện của công ty bảo hiểm phải có một lời nói cho nó chính đáng và làm sao mà để giải quyết cho nó ổn thỏa, thì khách hàng mới phục chứ. Còn giống như ở bên Mỹ này á, là nếu mà có chuyện gì thắc mắc hoặc là có chuyện gì đó mà khách hàng không có bức xúc thì ở bên đây có một bên chuyên môn sẽ mời khách hàng đó để họ tư vấn và họ sẽ giải quyết cho một cách ổn thỏa, chứ không có lên trên mạng xã hội hoặc là lên trên báo hoặc là trên đài truyền thông mà đi mỉa mai khách hàng của mình. Cái đó là không đúng. Nói chung á, nếu mà có cái tư duy là khách hàng là thượng đế, đúng vậy, đa số nhiều khách hàng cũng rất là khó để chiều chuộng, nhưng mà nếu mà khách hàng là thượng đế thì là cái mối mua bán của mình nó sẽ lâu dài hơn. Cái quan trọng nhất ở trong cái bảo hiểm nhân thọ và cái ngành nghề bán gì cái bảo hiểm nhân thọ là mình được người khác quảng cáo, mình được người thân bạn bè của mình giới thiệu cho khách hàng tiềm năng. Cho nên nếu mà mình mà đi bill xếu khách hàng của mình mà lên mỉa mai khách hàng của mình như vậy thì làm sao mà ai mà còn tin tưởng, mà ai mà còn có cơ hội cởi mở ra để mua cái bảo hiểm của mình nữa. Nói chung là dù cho khách hàng có đúng hay sai đi chăng nữa thì khi mà người ta ngồi lại, người ta nhìn lại những cái hợp đồng mà thấy những cái không đúng, những cái gì đó không có hợp lý thì họ có thể có quyền để phán xét, để có quyền để tranh luận, có quyền để tìm ra được một cái câu trả lời hợp lý chứ còn trời ơi, tiền mồ hôi nước mắt mà bỏ ra để mua bảo hiểm nhân thọ là một cái cách để tiết kiệm cho sau này, mà bây giờ tự nhiên cái mình bỡ ngỡ ra là cái tài khoản của mình đã không còn nữa thì ai mà không bức xúc, ai mà không bị vô cái hoàn cảnh bối rối và bức xúc chứ. Cái cách mà giải quyết tốt nhất là công ty bảo hiểm hãy mời khách hàng của mình, những người nào mà có thắc mắc hay là có bức xúc gì đó thì phải ngồi xuống để giải quyết những cái bức xúc đó, chứ đâu có phải là lên trên bài bình luận, bài báo, truyền hình, truyền thông mà trách móc khách hàng của mình, hoặc phê phán khách hàng của mình không đúng, hoặc là không có hiểu biết. Nếu mà người ta hiểu biết thì người ta đâu có đi đâu có đi mua, đâu có nhờ người tư vấn, cố vấn. Mà nếu mà người ta hiểu biết rồi người ta tự làm thôi, chứ người ta đâu có cần phải nhờ tới người khác. Mà nếu mà như vậy thì những người mà chuyên môn, những người mà cố vấn, những người mà làm việc bán hàng phải có tâm một chút xíu. Nếu mà chỉ về cái lợi nhuận, chỉ về cái huê hồng của mình mà nói không đúng sự thật thì những cái gì mà ở trong bóng tối thì cuối cùng một ngày nào đó cũng ra ánh sáng thôi. Thì bây giờ đó là về cái vụ lùm xùm của nghệ sĩ Ngọc Lan này sẽ cho mình một cái bài học về hai bên luôn. Một là người dân của mình đi mua bảo hiểm nên tìm hiểu và tham khảo để cho mình đừng có tiền mất tật mang. Còn ở bên người bán, những cố vấn thì phải có trách nhiệm chứ. Trách nhiệm không những là cho những người mà khách hàng của mình, mà trách nhiệm cho chính mình nữa. Là tại vì trời ơi, mình sống ở trên cái cuộc sống này lâu mà đâu có muốn bị người ta nguyền rủa. Nếu mà ở bên Mỹ này đó, là nếu mà các bạn khách hàng có thắc mắc, có bức xúc hay là có bất cứ những cái gì mà không có thể giải đáp được thì họ gọi thẳng lên cho công ty bảo hiểm. Công ty bảo hiểm sẽ gửi người xuống, hoặc là có một chuyên gia nào đó sẽ giải quyết những cái thắc mắc của các bạn. Cho nên các bạn không có vì một người bán hàng cho các bạn hoặc là cố vấn cho các bạn làm sai hoặc là không có hiểu biết thì các bạn có thể
lên thẳng công ty, và bên đây công ty sẽ đưa người ra để giải quyết những cái vấn đề đó. Và nói chung là khách hàng bên Tây phương này, khách hàng là thượng đế đó, cho nên nói trên thực tế đó là những cái gì mà họ mà đã ra truyền thông, họ rất là thận trọng. Ra truyền thông một cái là nó sẽ rất là ảnh hưởng tới công ty và uy tín của họ. Bên Mỹ này, bên Tây phương này, cái uy tín và cái nghề nghiệp nó rất là quan trọng. Vì nếu mà bị mất uy tín rồi thì các bạn cũng biết đó, là nó sẽ, cái hậu quả nó sẽ là domino effects, có nghĩa là nó rất là không tốt cho công ty, và về lợi nhuận, về tiếng tăm, về hành chánh và về nhân sự nữa, nó rất là không tốt cho công ty. Cho nên những người phát ngôn làm đại diện cho công ty thì có một người đại diện chuyên môn và sẽ giải quyết các vấn đề của khách hàng rất là tường tận và chi tiết, chứ không có suy nghĩ giống như là cái cô Thùy Linh này, Linh nói và mỉa mai khách hàng như vậy thì không đúng. Thì nên suy nghĩ là cái đó là một cái bài học cho cả người mua và người bán luôn. Thì người mua nên cẩn thận hơn, thận trọng hơn, và cái tiền là tiền của mình, và mỗi hoàn cảnh nó mỗi khác, cho nên làm sao mà mình tìm được cái hợp đồng mà nó thật sự nó đúng với cái hoàn cảnh của mình và cái túi tiền của mình. Còn có một bài báo có hàng loạt cụm từ công kích tên nữ diễn viên Ngọc Lan này là tạo nghiệp, độc ác và não ngắn nữa. Trời ơi, sao mình nhiều chuyện quá vậy. Cảm ơn các bạn đã dành thời gian để theo dõi chia sẻ của Nancy. Nếu thấy hay thì hãy đăng ký kênh của Nancy nhé, và cho Nancy một like. Cảm ơn nhiều và xin hẹn gặp lại.